Ngài đã chịu chết và xứng đáng nhận mọi vinh hiển. Giữa trung tâm của thiên đàng, mọi ánh mắt đều hướng về một đấng không phải trên ngai vàng, mà là một chiên con đã chịu giết. Khải Huyền 5 câu 12 chép, chiên con đã chịu giết xứng đáng nhận được quyền năng, sự giàu có, khôn ngoan, năng lực, tôn quý, vinh hiển và ngợi khen. Chúa Giêsu không chiến thắng bằng vũ lực, Ngài chiến thắng bằng thập tự giá. Ngài xứng đáng không vì Ngài cai trị bằng quyền, mà vì Ngài đã hy sinh bằng tình yêu. Mỗi lần bạn nhìn lên thập tự, hãy nhớ, chiên con đã chịu chết vì bạn. Hãy comment, Ngài xứng đáng, và nếu bạn muốn sống cuộc đời tôn vinh chiên con mỗi ngày, hãy đăng ký, like và chia sẻ kênh Pastor Nguyễn Phú Quyền, nơi giúp bạn bước sâu hơn trong sự ngợi khen, thờ phượng và tình yêu với đấng đã hy sinh vì bạn.